Xin chào các bác đến với kênh chia sẻ kinh nghiệm radio cassette cổ xưa. Hôm nay thì chúng tôi xin phép được chia sẻ các bác cái kinh nghiệm sửa chữa những cái con radio hoặc radio cassette nó chạy hoàn toàn bằng channel to, nó bị lỗi không bắt sóng AM FM. Thì sau khi đã kiểm tra rất chi tiết rồi các bác này, đây tôi sẽ cho các bác xem. Một con này là cái con Saneer các bác nhé. Thì trước khi các bác nắm bắt được cái con này nó hỏng thế nào thì mình phải kiểm tra các cái khối của nó. Đầu tiên là gì? Các cái lốc đảo mạch nó chạy tín hiệu, chạy điện áp bình thường, cassette chạy bình thường, radio không chạy thì ta có thể kiểm tra tất cả các cái channel to ở đây. Đấy, như đây tôi đã kiểm tra thì có mất 2-3 con nó bị kém, tức là bị giảm chất lượng các bác nhé. Thì sẽ thay bằng cái channel to mới các bác này. Đây, channel to mới này này. Và cái con channel to này nó là con siêu cao tần và chúng tôi mua mới tinh các bác nhé. Và sau khi thay thế xong thì nó chạy bình thường các bác nhé, nó chạy bình thường luôn. Đấy, rất là hay. Đấy, chạy bình thường luôn.